AG, em xin chào toàn thể các em. Hôm nay chúng ta lại cùng chiếc máy múc xe tải để đi thực hiện cái công việc. Đấy, khi lái xe tải trên đường thì các em thấy là chúng ta điều khiển theo cái vạch màu xanh người ta chỉ dẫn. Tiếp theo là chúng ta lái một chiếc máy múc. Máy xúc. Rồi chúng ta đỗ theo cái mũi tên chỉ dẫn. Công việc bây giờ là chúng ta sẽ múc cát vào trong cái xe tải. Chúng ta điều khiển cái máy múc sao cho nó múc được cát đổ vào trong cái thùng xe tải. Bây giờ chúng ta quan sát trên thực tế cái máy múc. Tiếp tục công việc của mình. Thì múc đầy cát rồi. Thì chúng ta thấy là đó ta điều khiển xe tải chở cát về cái khu tập kết. Đang lái theo cái vạch màu xanh chỉ dẫn trên đường. Đưa xe vào vị trí mũi tên chỉ dẫn để chúng ta đổ cát. Đó. Tiếp theo chúng ta điều khiển một chiếc máy này là chiếc xe là đường trộn bê tông nhựa. Chiếc xe này đi xa thì chúng ta lái nó lên một chiếc xe đầu kéo. Khi chúng ta đưa xe lên xe đầu kéo thì chúng ta sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Sau đó chiếc xe đầu kéo chúng ta sẽ đưa cái xe chúng ta đến chỗ làm nhiệm vụ.
rời khỏi cái xe đầu kéo. Đây là chiếc xe trộn bê tông. Đây là trộn bê tông nhựa để đi thực hiện nhựa sang cái bê tông. Chúng ta lấy cái xe trộn vào. Chuyển với cái xe đến vị trí mới. Tiếp tục chúng ta điều xe tải đi chở cát. Theo nhấn này thì có kênh tài liệu để đổ hộ kênh khác ở bên. Nhớ anh đăng ký kênh để nhận những video mới nhất từ kênh KG Game. Em lái xe theo cái vạch chỉ dẫn của xe trên đường. Đấy, chúng ta đỗ vào vị trí của mũi tên người ta chọn. Rồi, ta chờ máy múc được cát vào thôi. Ta lái cái cành xe với cái cành cỏ múc sao cho múc được nhiều cát nhất, tránh ta đổ lên xe tải. Điều khiển bằng phím mũi tên để quay máy múc và quay cái gầu của máy múc bằng các cái phím mũi tên. Khi ta hút đầy cát lên xe tải, chúng ta sẽ điều khiển xe tải chở cát đến vị trí mới theo vị trí dẫn màu xanh. Rồi, đổ cát xuống chỗ này. Tiếp theo chúng ta điều máy múc đến vị trí mới. Lên máy múc. Múc đầy cát vào xe tải.
việc chúng ta sắp hoàn thành rồi. Khi múc đầy xe tải, chúng ta lại lái điều khiển chiếc xe tải khác đến những khu vực mới theo chỉ dẫn màu xanh. Khu vực đổ cát. Tiếp tục đã điều khiển hai nút vị trí mới để làm việc. Đã múc cát đổ vào xe tải. Công việc cũng đã hoàn thành. Điều khiển xe tải một vị trí mới. Vậy công việc của chúng ta chỉ có là chở cát trong cái video này. Sau đó các em lái máy múc và lái cái xe tải thực hiện đúng cái hướng dẫn. Các em nhớ ấn đăng ký kênh để nhận những video mới nhất từ kênh KG Game.